Lược sử giáo xứ chánh tòa Bùi Chu. Vị trí địa lý, Bùi Chu là giáo xứ chính tòa của giáo phận, nằm trong làng Bùi Chu bé nhỏ thuộc châu thổ sông Hồng. Bùi Chu ở vào địa thế đặc biệt, sông Ninh Cơ sát bên, thuận tiện cho việc đi lại và phát triển kinh tế. Bùi Chu còn nằm giữa các làng toàn tòng Công giáo như Lục Thủy, Liên Thượng, Liên Thủy, Trung Lễ, Hạ Linh, Phú An, Trung Linh. Lịch sử hình thành, Bùi Chu đã đón nhận ánh sáng tin mừng từ cùng với sự khai sinh của Giáo hội Việt Nam và chính thức trở thành xứ đạo vào năm 1670. Nhà thờ chính tòa được xây dựng vào cuối thế kỷ 19 và khánh thành năm 1885 với chiều dài 78 m, rộng 27 m, cao 15 m. Nhà thờ thứ ba, giáo xứ có 5 giáo họ: Phêrô, Thất Sự, Tả Hà, La Vang và Fatima. Số giáo dân hiện tại là 1.847 người, năm 2014. Quý cha phục vụ giáo xứ: 1. Cha Tô Ma Trần Quốc Phú. 2. Đức cha Du Xe Phạm Năng Tĩnh. 3. Cha Micae Lương Huy Hân. 4. Cha Đa Minh Trần Ngọc Tuất. 5. Cha Phêrô Vũ Ngô Quý. 6. Cha Phêrô Lê Hoàng Thang. 7. Cha Du Xe Phạm Thành Lâm. 8. Đức cha Du Xe Maria Vũ Duy Nhất. 9. Cha Tô Ma Phạm Chính Phương. 10. Cha Phaolô Vũ Minh Hòa. 11. Cha Du Xe Nguyễn Đức Dung. 12. Cha Du Xe Phạm Khắc Thẩm. 13. Cha Du Xe Phạm Ngọc Vanh. 14. Cha Chính Francisco Phạm Hoang Đạo. 15. Cha Chính Du Xe Nguyễn Đức Giang, đương nhiệm, quý cha phó. 16. Cha Du Xe Phạm Minh Phan. 17. Cha Doa Kim Ngô Minh Mạnh. 18. Cha Đa Minh Trần Ngọc Đăng. 19. Cha Du Xe Đỗ Văn Đường. 20. Cha Do An Bao Ti Sita Vũ Quốc Đạt. 21. Cha Du Xe Hoàng Ngọc Khoát. 22. Cha Đa Minh Phạm Kim Trọng. 23. Cha Du Xe Phạm Văn Đình. Cơ cấu giáo xứ và các công trình tiêu biểu: Hội đồng mục vụ giáo xứ, Ban thường vụ giáo xứ, giáo họ, các hội đoàn, ca đoàn, lễ sinh, tông đồ, huynh đoàn giáo dân Đa Minh, gia trưởng, con đức mẹ, hiền mẫu, tiếng đức, thiếu nhi thánh thể, giáo lý, kèn đồng nam, kèn đồng nữ, hội trống, hội trắc, hội các viên chức, hội chân kiệu, ban khánh tiết, các hội dòng nữ Đa Minh Bùi Chu và tu hội đời nữ Thánh Tâm Chúa Giêsu, các công trình tiêu biểu: Trung tâm mục vụ, nhà giáo lý, lễ đài La Vang, cô nhi viện Thánh An, cha Du Xe Phạm Ngọc Oanh, giám đốc. Thánh Lễ TV trân trọng cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và đăng ký kênh. Kính chúc quý vị luôn được mạnh khỏe, bình an trong Chúa và mẹ. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong các video tiếp theo.